môi trường sống. Như cỏ, ăn cả các loại thức ăn có nguồn gốc thực vật khác như là quả, vỏ cây, như là loài động vật không nhai lại. Vì vậy, chúng chỉ có một ngăn dạ dày. Con ngựa nặng 450 kg mỗi ngày, ăn khoảng 7 đến 11 kg thực phẩm, từ 38 đến 40.
gồm những loài khỉ ăn mật. Cỏ cũng như những loài quả và hạt. Những loài